Muốn tổng tài sản tăng thì tăng nợ lên. Muốn tăng nợ được lên, có phải là ai tăng nợ cũng dễ đâu. Muốn tăng nợ thì phải tăng gì? Tăng dòng tiền. Có rất nhiều bạn thu nhập hàng tháng rất cao, nhưng sau một tháng không có một cái tài sản nào được bỏ ra hết. Có nghĩa là gì? Bạn không hoạt động tích lũy. Không những không hoạt động tích lũy mà cái tích lũy của bạn ấy là bạn ấy không biết tích lũy vào tài sản. Và đến một lúc nhìn sang thằng bên cạnh nó có nhà, nhìn sang một bên cạnh nó có nhiều nhà, mình vẫn không có. Đấy, vẫn không có đất. Tôi có nhiều anh bạn đến bây giờ kinh doanh tận chục năm rồi vẫn phải đi ở nhà thuê. Cho nên là rất là tiếc. Đấy là đến từ tư duy tài chính anh em ạ. Đấy, cho nên là mình bắt đầu mình làm cái gì thì mình phải bắt đầu vào một chủ đích. Chủ đích của đầu cơ là tạo dòng tiền. Thì dòng tiền có thể là theo tuần hoặc 2 tuần hoặc là theo tháng, đúng không? Còn chủ đích thứ hai là mình phải tập trung vào tài sản. Đấy, nó chỉ có hai cái việc đấy thôi. Tại sao lại phải như thế? Nếu như anh em mà ra ngân hàng ấy mà không có tài sản thì cũng không vay được tiền. Mà có tài sản mà không chứng minh được dòng tiền hàng tháng cũng không vay được tiền. Cho nên là cả hai cái đấy nó không phải là phép cộng, mà hai cái đấy nó là phép nhân. Tài sản và dòng tiền nó là phép nhân. Đấy, cho nên nếu một trong hai cái bằng không có nghĩa là không có giá trị. Thu nhập rất cao nhưng không có tài sản có nghĩa là gì? Ông thu bao nhiêu ông tiêu hết bấy nhiêu, đúng không? Còn tài sản nhiều nhưng không ra dòng tiền đi, hoặc là bạn đầu tư sai vị trí, đầu tư một cái đất ở khỉ ho có gáy thì thuê cho thuê được mãi nó chả tăng giá, hoặc là đầu tư vào một cái mã cổ phiếu giờ hơi đất hỡi thì hàng năm không có cổ tức, đúng không? Đúng hay rất đúng. Đấy, cho nên là mình phải làm hai thứ nhá, một tay tài sản và một tay dòng tiền. Đêm nay ngủ cứ tài sản dòng tiền, tài sản dòng tiền, tài sản dòng tiền, thế để cho nó hai cái từ đấy nó đi vào vô thức, được chưa? Nếu mà vợ hay chồng có bảo là ông này có bị làm sao không thì thôi cứ nhẩm tiếp tài sản dòng tiền, tài sản dòng tiền, tài sản dòng tiền, tài sản dòng tiền, có được không? Có đấy, câu thần chú đấy. Như thế là để cho nó hằn sâu vào trong tâm trí mình ấy, là mọi việc là mình làm phải tập trung vào hai thứ đấy. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Kể cả công việc kinh doanh cũng vậy. Công việc kinh doanh mà bạn không tạo ra được lợi nhuận có nghĩa là cái dòng tiền này bằng không, đúng không nhỉ? Đấy, mà dòng tiền tạo ra được mà bạn lại không có tài sản có nghĩa là bạn đang chưa có tư duy về tài chính, đúng không? Có nghĩa là lợi nhuận bạn có đấy nhưng mà bạn toàn mua tiêu sản thôi, đi ăn đi chơi đi tất cả các loại, thế là cuối cùng là tài sản không có. Đấy, thế đến một lúc nào đấy mà cần dùng đòn bẩy tài chính để mình kích hoạt cái hoạt động đầu tư của mình nó mạnh hơn, không vay được tiền, không có tài sản đảm bảo thì sao vay được tiền? Chả nhẽ là về nhờ bố mẹ anh em đứng bảo lãnh cái khoản vay à? Mẹ nó lòng hoảng lắm. Nếu như người ta thấu hiểu thông cảm thì không sao, nhưng có những người không thấu hiểu thông cảm, người ta bảo là tự nhiên cái tài sản của người ta lại mang đi thế chấp ngân hàng, nó lằng nhằng, nó rất lằng nhằng. Mới lại tư duy của người nghèo ấy là người ta nghĩ đến vay ngân hàng, vay nợ ấy là rất là kinh. Bộ chắc thằng này sắp phá sản rồi, thằng này rất là lằng nhằng rồi như nào đấy thì người phải đi vay nợ ngân hàng. Nhưng mà mình là tư duy tài chính, chúng ta phải nhớ này, tổng tài sản bằng tài sản hiện hữu cộng với nợ. Muốn tài sản tăng thì tăng nợ lên, thế thôi, đúng không? Cho nên bây giờ khác tư duy, khác nghĩ khác về nợ chưa? Tổng tài sản bằng tài sản hiện hữu cộng với nợ thì nó sẽ ra thành tổng tài sản. Muốn tổng tài sản tăng thì tăng nợ lên. Muốn tăng nợ được lên, có phải là ai tăng nợ cũng dễ đâu. Muốn tăng nợ thì phải tăng gì? Tăng dòng tiền. Đấy, ví dụ nha, bây giờ tôi có 1 tỷ, tôi vay được của ai đấy 1 tỷ thì tổng tài sản của tôi bây giờ là 2 tỷ đấy chứ đâu phải là 1 tỷ đâu. Nhiều không biết mà không, em có mỗi 1 tỷ thôi, còn nợ 1 tỷ em không tính không. No. Tại thời phút này của tôi là 2 tỷ, 1 tỷ tôi đang có và 1 tỷ tôi vay được của ai đấy. Được chưa? Nếu như vay của ai đấy mà người ta tốt đời nhập đạo cho vay với lãi suất 0 đồng thì có phải là siêu ngon không? Đúng không nào? Thế vậy bây giờ làm thế nào để tăng thằng này thì phải tăng thằng này lên này. Muốn tăng được thằng tài sản này lên thì nó đến từ gì? Đến từ dòng tiền. Dòng tiền tăng thì thằng tài sản này mới tăng được, đúng không? Phải thu nhập tăng, phải có hoạt động gì đấy, kinh doanh gì đấy, có dòng tiền, sau đó là thông qua hoạt động tích lũy. Dòng tiền và tích lũy. Sau đó là gì? Chúng ta sẽ lại mua tiếp tài sản, đúng không? Muốn vay được nợ nhiều hơn thì phải làm gì? Muốn có vay được ngân hàng nhiều hơn thì phải có hai thứ, một là tài sản, hai là dòng tiền. Đấy, nó phải có hai thằng này. Một là tài sản, hai là dòng tiền mới tăng được nợ. Đúng chưa? Cho nên là muốn tăng thằng này phải tăng cả thằng này, tăng cả thằng dòng tiền, tăng tài sản và tăng cả thằng dòng tiền này nữa. Đấy, phải tăng cả hai thứ. Cho nên là cái gì nó cũng quan trọng hết đấy. Được chưa? Đấy, thì bây giờ mình muốn tập trung tăng tài sản lên, tổng tài sản tăng lên. Tài sản là 1 triệu đô, 2 triệu đô thì bây giờ là gì? Là đầu tiên là phải làm thế nào tăng được dòng tiền lên. Xong dòng tiền ra tăng lên rồi thì bắt đầu mình phải tập trung tài sản tăng lên.
tài sản tăng, dòng tiền tăng thì lại thêm nợ lên để kích hoạt lên, để chúng ta gì, tổng tài sản tăng lên. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.